Ok, xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại tất cả mọi người ở video tiếp theo. Và hiện tại Thi đang đứng ở nút giao giữa quốc lộ 19 và đường Điện Biên Phủ nối dài. Lộ trình tiếp theo của Thi là sẽ cập nhật tiến độ của dự án Bắc Hà Thanh của chủ đầu tư Phát Đạt nha mọi người. Khu đô thị Bắc Hà Thanh này thì như những chia sẻ ở video trước thì nó là một cái khu đô thị hoàn chỉnh nếu được thực hiện đúng đủ nha mọi người. Vì sao? Tại vì chúng ta đã có một cái bài học về nhân hội New City. Vì cái dự án nhân hội New City cũng là một dự án khu đô thị hoàn chỉnh. Tuy nhiên chủ đầu tư đưa ra những cái quy định về xây dựng tiện ích là khi khu đô thị này có đủ tỷ lệ lấp đầy là 15% thì chủ đầu tư mới bắt đầu xây dựng tiện ích đó. Nhưng mà theo luật và quy định thì rõ ràng là phải hình thành tiện ích trước để mà sau đó để đưa cư dân chuyển đến vùng này. Nên là nó sẽ có cái sự bất cập giữa luật và chủ đầu tư, nên là đâm ra là cái khu vực nhân hội New City bây giờ nhiều người quyết định quý như là cái đô thị hông mạc đấy, đô thị ma các kiểu, nhưng mà thực tế thì nó là những cái thiếu sót trong quá trình cấp duyệt rồi giám sát và đôn đốc thực thi của cái dự của của các bên liên quan thôi mọi người đó. Như cái quy định cấp sổ đỏ, ngoài đó khi mà báo chí lên thì cảm thấy là nó vẫn có một cái số cái thiếu sót về cái quy định, nhưng mà bây giờ cũng đã xong rồi. Thì bên ban quản lý khu kinh tế Nhân Hội thì cũng đang có những cái chế tài, cũng có những cái văn bản đốc thúc để mà chủ đầu tư có thể hoàn thiện và đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng tiện ích, như là tạo ra cái môi trường để mà mọi người dân có thể về sinh sống được. Thì hiện tại Nhân Hội New City có được 2 cái nhà rồi và khoảng 5 cái villa. Cái villa dựng bằng tôn thép, có đầy đủ điện nước và máy lạnh để kiểu như tổ chức du lịch, nhưng mà Thi thấy để villa nên là Thi để là gọi là villa. Còn nếu mà thực sự phải gọi là gọi như những cái căn lều dã chiến du lịch đấy. Nhưng mà sự hiện diện của những cái công trình này nó giúp cho cái nhân hội DCT của chúng ta có sức sống hơn nha mọi người đó. Và cái nhà thứ hai của nhân hội DCT thì có một cái điểm cộng rất là tuyệt vời này mọi người. Thì cái nhà này nó được xây theo đúng quy định của các cái mẫu nhà đăng ký của bên chủ đầu tư là Phát Đạt với lại Sở Xây dựng Bình Định đó. Có cái mẫu nhà theo đúng quy trình, và cái người xây nhà này đây là thông qua thầu của chủ đầu tư hoặc là những cái đơn vị thầu mà chủ đầu tư cho phép đã xây theo đúng cái mẫu nhà mà họ đã duyệt. Nên cái quy định này nó quan trọng là ở điểm là nếu như mà xây liền kề có sổ rồi thì không nói, chúng ta không gắn được tài sản nữa thôi, nhưng mà đối với những cái ODV hoặc là những cái lô dịch vụ của mọi người xây dựng gắn liền với dịch vụ hiện tại chưa có sổ, phải yêu cầu xây xong mới có sổ. Mà xây thì phải xây theo mẫu và xây theo những cái quy định của chủ đầu tư, quy định của ban quản lý nha, ban quản lý cái khu kinh tế đó. Những cái mẫu nhà đã được đăng ký rồi, nên nếu bạn xây không đúng thì bạn sẽ không được cấp sổ và cũng không được gắn tài sản lên cái sổ của mình đâu. Nên thì mới nói là cái căn nhà thứ hai của nhân hội nó rất là quan trọng luôn, xây theo đúng cái quy chuẩn. Và nếu bạn xây theo đúng quy chuẩn thì bạn còn được hỗ trợ khoảng 1 đến 200 triệu cho một căn nữa mọi người, rất là tốt. Ok, và bây giờ chúng ta đã đến với lại khu đô thị Bắc Hà Thanh. Điểm giao này thì chúng ta sẽ đi qua
từ trung quyền Làng Sông này. Đó, bên tay trái của chúng ta là dự án khu đô thị Bắc Hà Thanh. Đứng ở đây để mọi người có thể nhìn thêm một tí về cái tổng quan khi mà chúng ta đi từ thành phố qua. Rất là nhộn nhịp luôn. Hiện tại Thi đang đeo camera ở ngực nên là Thi sẽ dừng lại và nâng nó lên đó để mọi người xem kỹ hơn. Chúng ta sẽ đi nhanh cái đoạn đường ở bên tay phải này nha, vì nó khá cách xa dự án. Thì khi mà chúng ta qua mặt đường bên kia thì chúng ta sẽ nhìn rõ hơn. Nói quá nhiều dẫn đến thì rác đổ rồi. Thi sẽ đi nhanh đoạn này để mọi người có thể nhìn bao quát sơ lược. Đây nha mọi người, chúng ta đã đến được với lại cái hướng là có thể cập nhật được tiến độ của Bắc Hà Thanh một cách gần nhất. Thì song song với lại đô thị Bắc Hà Thanh này thì Phát Đạt hiện tại cũng đang đẩy mạnh cái tiến độ xây dựng của KDA từ ngã 6 Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn. Nếu mọi người theo dõi kênh thì có thể là nắm được là hiện tại chủ đầu tư đang đưa quân xây dựng về đó, và khi thấy rằng là họ cũng đang cố gắng để đẩy nhanh tiến độ xây hầm á. Đây thì chúng ta đang xem trực tiếp cái khu vực này. So với lại video trước thì bây giờ mọi người thấy là khu vực này xây dựng nhanh không? Lên mấy tầng căn hộ dịch vụ. Sau đây thì nhà phố dịch vụ ở Mặt Tiền này lên khá là nhanh. Dừng lại một lát để có thể nắm rõ hơn nha mọi người, xem kỹ hơn. Đó, cạch tải dài luôn. Thì tất nhiên là theo quy định mới thì phải xây dựng xong mới đủ điều kiện mở bán. Hiện tại là cái điều kiện mở bán quy định rất là khắt khe rồi, không phải như ngày trước nữa. Không có cái hiện tượng hợp đồng góp vốn rồi mọi người, và cũng không có hiện tượng là bán xong để trống mà không có cái cơ sở hạ tầng đi kèm. Nên chủ đầu tư hiện tại là đang đẩy nhanh xây dựng lắm này. Bây giờ hiện tại tiếng là nó hơi khan nha mọi người, nên nếu không rõ ràng thì mọi người thông cảm nha. Riêng về cái ok mọi người, riêng về cái xây dựng ở khu vực này thì chủ đầu tư cũng liên kết với khá là nhiều công ty xây dựng khác nhau nha. Như mọi người thấy ở trên kia là TTC, đây là hợp nhất này. Tại nhiều đơn vị xây dựng đồng hành thì mới đảm bảo được cái tiến độ. Nhận thấy là khu vực này bây giờ khá là nhanh đấy, nhanh hơn tưởng tượng đúng không mọi người. Song song với KDA, hy vọng rằng là KDA sẽ hình thành và tạo lên một cái khu trung tâm thương mại
định nhắc ở Quy Nhơn, ngay tại ngã sáu Ngô Mây. Đối thủ cạnh tranh của KDA sẽ là The Selling. Những cái tòa nhà rất là đẹp trong thành phố. Còn The Selling thì sắp về đích trong cái việc là xây dựng thô rồi, còn KDA thì chưa xây xong phần hầm, phần móng luôn, thì không biết là sẽ định hướng và phát triển như thế nào. Với chủ đầu tư Phát Đạt thì khá là nổi tiếng trong việc là chuyển nhượng dự án ở thời điểm đang xây dựng, chưa đi vào bàn giao, thì Phát Đạt khá là nổi tiếng trong việc chuyển nhượng. Nên không biết là chủ đầu tư này có thể là theo đuổi đến cuối hay không, hay là sẽ chuyển nhượng khác. Nhân hội New City thì hiện tại vẫn là Phát Đạt, nhưng mà đợt phân phối rồi ra sổ thì có một số cái lô thì là do bên Danh Khôi họ đứng ra họ làm với mọi người. Đấy. Nên chúng ta cứ chờ đợi sau đây. Còn hiện tại thì công nhận là tiến độ của Bắc Hà Thanh này khá là ổn áp nha mọi người. Và mọi người hãy tiếp tục đồng hành với Thi để theo dõi tiến độ của Bắc Hà Thanh này trong thời gian tới nữa nha. Rồi bây giờ thì chúng ta chạy xuống xem thử là cái mảnh đất đặc biệt. Các cái video trước thì cập nhật là nó không có được san lấp do quá trình đền bù chưa được thỏa đáng, hay là chủ lô đất khó chịu chưa muốn bàn giao. Đây thì ta đi xem thử là cái mảnh đất đó còn hay không. Thì hiện trạng là thấy lớp 1 thì các cái khu vực này đã làm hết rồi á, nhưng mà vẫn có một số cái cây trụ cắm quanh cái mảnh đất đó, và nó được đổ thấp nhất. Để xoay lại mọi người xem, nó đang được đổ thấp nhất, thì không biết rằng là người ta đã xử lý xong chưa. Cái khu vực này là đường đi hay là chỉ là chưa được phép nên chưa được đổ. Đấy, mọi người thấy những cái cây màu tím á, đoạn này nè. Còn bên trong đây họ đang làm rồi, mọi người thấy xung quanh nó độ cao quá đâu, còn đoạn đấy tự nhiên là thấp xuống rất khó hiểu. Hôm bữa trước là cấm cơ nó rõ nét, hôm nay đất đai nó đi qua nhiều, nó không còn lộ rõ cái màu xanh nữa, nên là mình không dám chắc những cái điều mà chúng ta đã được cập nhật chính xác trước đó. Còn bây giờ thì chúng ta tham khảo thôi. Còn phía dưới này thì đang tiếp tục làm san lấp mặt bằng nha. Đó nên là cái mặt của khu đô thị này là kéo dài trên quốc lộ 19, và sau đó là ghép với lại cái nhánh sông Hà Thanh ở phía dưới này. Nói chung là về vị trí đẹp, đô thị rộng lớn hoàn chỉnh, phù hợp cho việc ta định cư. Về khoảng cách này vào Quy Nhơn khá là gần luôn. Tuy nhiên thì chúng ta cần phải theo dõi và đánh giá dự án ở thời gian tiếp theo cho đến cái dự án đạt chuẩn mở bán. Đó. Nhưng có một điểm cũng cần chia sẻ mọi người là như lúc nãy trên cái video về khu vực Hà Thanh 2 á, thì chia sẻ rằng là hồi trước thì khu vực này nó khá là trầm lắng, bởi vì nhìn tiện ích cũng như là cái chỉnh trang đô thị khu vực này nó hơi kém hơn Hà Thanh 1 và khu An Phú Thịnh. Tuy nhiên thì sau này khi mà có cái quyết định về chỉnh trang lại và hoàn thiện đô thị khu vực đó thì nhìn nó khá là đẹp, nên nhiều người thời điểm trước thị trường nó chưa sôi động ở khu vực này thì mua giá tốt, sau này muốn mua thì giá nó lại tăng lên á. Nên cái cơ hội đầu tư đôi khi là chúng ta phải chấp nhận ít rủi ro hay những cái điều nó chưa rõ nét, nên khi nó hình thành rồi thì chúng ta mua thì ít rủi ro hơn, nhưng lợi nhuận thì đôi khi nó cũng sẽ thấp hơn và chi phí bỏ ra nó cũng sẽ cao hơn. Ok, đó là quan điểm cá nhân, và rất là cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và đồng hành cùng Thi, và hẹn gặp lại tất cả mọi người video sau nha. Dự kiến là Thi sẽ đi quay khu vực đường nối dài giữa Đầm Thị Nại và An Nhơn, nên mà để xem thử là sức khỏe có cho phép hay không. Ok, xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người.
Đây là khu vực nút giao giữa đường DT639 và đường quốc lộ 19. Thi cũng xin phép dừng video ở đây nha. Hẹn gặp lại tất cả mọi người video sau. Cái điểm này đang dọn công trường rộng, quá là rộng luôn mọi người, nhìn này, bên này nha, còn bên kia nữa nè, quá trời luôn. Ok, tạm biệt mọi người.